Xin chào các bạn, trong video hôm nay tôi sẽ nói về món ăn Hàn Quốc và văn hóa thẩm mỹ của họ. Và tôi sẽ lấy kimchi làm ví dụ để suy luận văn hóa thẩm mỹ của họ. Đó chính là tơ tẩn phun liu. Tôi phải nhấn mạnh một lần nữa, tôi không phải là một nhà nghiên cứu đồ ăn. Tôi cũng không biết nấu ăn. Tôi chỉ có một cái miệng và một dòng tiếng Việt không tiêu chuẩn thôi. Cho nên tôi chỉ có thể câu view bằng cách chia sẻ quan điểm cá nhân tôi thôi. Nếu tôi có tài năng nấu ăn, tôi ngay lập tức quay phim nấu ăn và phát âm nhạc AMSR để câu view. Nếu tôi vẫn đi chia sẻ quan điểm của tôi là người ngu. Hay là tôi có một bụng không tài, tôi có thể làm mukbang vừa ăn vừa ghi hình. Tôi ăn đồ ăn đấy mắt ơi đều không cần chia sẻ quan điểm tôi. Tại vì chia sẻ quan điểm là cách kiếm tiền ít hiệu quả nhất. Dù sao, nếu các bạn coi nội dung tiếp theo trong video này là có nhiều thứ là sai lệch, đó là rất tự nhiên. Tôi chỉ là chia sẻ quan điểm cá nhân tôi thôi. Tôi chỉ có thể mong các bạn thông cảm và bỏ qua. Cảm ơn các bạn. Các bạn thân mến, nhắc đến kimchi thì mỗi người đều biết đó là một món ăn lên men. Và trong món ăn Hàn Quốc thật sự có nhiều món ăn đều là ăn cùng với kimchi. Ví dụ bánh kimchi, ken kimchi, cơm ram kimchi, vân vân, có nhiều thứ. Đối với Hàn Quốc, kimchi là một món ăn có thể đại diện tinh thần dân tộc. Cả Triều Tiên và Hàn Quốc đều có lấy kimchi để nộp tâm cho UNESCO và được ghi vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể. Đầu tiên tôi thấy chúng ta phải làm rõ một điều trước. Kimchi là một món ăn như thế nào? Không cần giải thích nhiều nữa, kimchi là một món ăn được chế biến bằng cách lên men. Thứ hai, hương vị kimchi rất là nặng. Chúng ta biết rằng nhắc đến hương vị chủ yếu có 5 loại: chua, đắng, ngọt, cay, mặn. Tôi không bao giờ có ăn kimchi là ngọt và đắng, tôi chỉ từng có ăn kimchi đó là chua, cay và mặn. Vì vậy chúng ta có thể thấy rằng hương vị kimchi rất là nặng, không phải là chỉ nặng một hương vị mà là nặng 3 hương vị. Kimchi rất là chua, điều đó chúng ta có thể hiểu biết tại vì kimchi là chế biến bằng cách lên men và lên men càng lâu thì càng chua. Thế tại sao kimchi rất cay và rất mặn? Kimchi rất cay, tôi tin rằng các bạn đều đã biết rằng người Hàn rất thích ăn cay, cho nên họ có sáng tạo nhiều mì ăn liền rất cay. Và khi họ chế biến kimchi, họ có打gia vị rất cay, đó là gochugaru, đó là ớt bột Hàn Quốc, cho nên đa số kimchi đều có màu đỏ. Và nhắc đến ớt bột, các bạn có biết không? Ớt vốn là một loại quả trưởng thành ở châu Mỹ. Bây giờ ớt đã trở thành một gia vị rất phổ biến. Đó là vì người châu Âu phát hiện châu Mỹ và giới thiệu các loại trái cây của châu Mỹ đến toàn thế giới. Và ớt chính là một trong những trái cây đó. Ngoài ớt ra, cũng có ngô và khoai tây, có nhiều thứ. Người châu Âu là phát hiện châu Mỹ vào thế kỷ 15, cho nên trước khi thế kỷ 15, ở trên toàn thế giới chỉ có người châu Mỹ có điều kiện ăn ớt. Thế trước khi đó, người Hàn là lấy cái gì để chế biến kimchi? Người Hàn ăn kimchi đã có một đoạn lịch sử rất lâu dài rồi. Từ thế kỷ 7 đã có sử liệu ghi lại người Hàn đã có ăn kimchi. Và trước khi ớt được nhập vào bản đảo Triều Tiên, người Hàn chủ yếu là lấy muối để chế biến kimchi. Ok, điều đó có thể giải thích tại sao kimchi rất mặn. Tại vì trong truyền thống, kimchi là dùng muối để chế biến, để lên men. Và sau khi ớt được nhập vào bản đảo Triều Tiên, người Hàn đã thêm gia vị ớt, cho nên bây giờ kimchi là cay cay và có màu đỏ. Theo tôi, hình như vấn đề không phải là tại sao kimchi có vị rất là nặng. Vấn đề là tại sao người Hàn rất thích ăn vị nặng. Khi không có ớt, họ ăn vị rất mặn. Có ớt rồi, họ đặt thêm gia vị rất cay. Vừa mặn, vừa cay, cũng vừa chua. Theo tôi, đó chính là liên quan đến văn hóa thẩm mỹ của họ. Các bạn thân mến, tôi tin rằng các bạn đều sẽ đồng ý một điều là bây giờ ở châu Á, công nghiệp giải trí của Hàn Quốc là thành công nhất. Thậm chí có một cụm từ để hình dung sự thành công của Hàn Quốc, đó chính là Hallyu. Nếu viết theo từ Hán Việt là Hàn Liêu, nếu phiên dịch sang tiếng Việt hiện đại thì sẽ là làng sống Hàn Quốc. Và các bạn có biết một điều không? Có một ý kiến cho rằng đó là ý kiến của người Hàn Quốc, không phải là ý kiến của tôi. Có một ý kiến cho rằng văn hóa thẩm mỹ của Hàn Quốc là bắt nguồn từ một tư tưởng truyền thống của Hàn Quốc. Đó chính là tư tưởng phong lưu. Nếu viết theo từ Hán Việt là phong lưu. Thế phong lưu ý là gì? Theo từ điển tiếng Việt, phong lưu có 3 ý nghĩa. Một, có những cử chỉ lịch sử. Hai, làm ăn khá giả. Ba, chơi bời văn hóa. Theo tôi, 3 ý nghĩa này không thể hoàn toàn biểu đạt ý nghĩa của tư tưởng phong lưu của Hàn Quốc. Vì vậy tôi thấy tôi phải dùng cụm từ khác để biểu đạt hay phiên dịch
tơ tần phong lưu của Hàn Quốc. Theo tôi, chúng ta có thể tạm phiên dịch thành tự nhiên mà có phẩm chất. Chỉ là tạm phiên dịch thôi, tôi phiên dịch như vậy chỉ là vì tiện cho tôi để chia sẻ quan điểm cá nhân tôi thôi. Tức là giải thích tơ tần phong lưu có gì liên quan đến kimchi. Nếu các bạn có cùng tờ tốt hơn, tùy tiện. Thế tại sao tôi phiên dịch như vậy? Phong ý là gió, lưu ý là chảy, phong lưu ý là gió chảy. Gió vốn là không khí nhưng có lưu động, tức là có chảy, cho nên người ta mới có thể cảm giác được. Tương tự như vậy, phong lưu ý là có một cái gì đó vốn là rất tự nhiên, rất thiên nhiên, giống như không khí, nhưng có một hành động thể hiện nó ra ở bên ngoài cho người ta nhìn thấy, giống như không khí có chảy, cho nên khiến người ta cảm giác được. Dựa trên điều đó, tôi phiên dịch phong lưu thành tự nhiên mà có phẩm chất, tức là chỉ tính cách của một con người có kiểu tự nhiên, và vì có bảo vệ tính cách tự nhiên của mình cho nên khiến người ta cảm thấy có phẩm chất. Trước khi tư tưởng phong lưu trở thành văn hóa thẩm mỹ của Hàn Quốc, đó là vào khoảng thế kỷ 6. Phong lưu vốn là để hình dung một nhóm người ở Trung Quốc vào thế kỷ 3, đó là Trúc Lâm Thất Hiển. Trúc Lâm Thất Hiển là 7 nhân vật trong nhà Tấn. Họ là người có tài năng rất cao nhưng họ bất mãn với sự gian trá và sự hành hạ của quan liêu trong triều đình. Cho nên họ không muốn làm quan, họ lựa chọn ẩn cư trong Trúc Lâm, tức là ẩn cư ở nhà quê. Khi họ ẩn cư trong Trúc Lâm, họ thấy họ có thể gìn giữ được tính cách tự nhiên của họ. Tính cách tự nhiên của họ là đại diện phẩm chất của họ, vì họ không muốn thỏa hiệp với những sự gian trá của xã hội, họ không muốn hợp tác với triều đình. Đó chính là tự nhiên mà có phẩm chất, cũng là một ý nghĩa quan trọng nhất trong tư tưởng phong lưu. Nhưng trong lịch sử Trung Hoa, tư tưởng phong lưu chỉ có lưu hành trong thời đại của Trúc Lâm Thất Hiển, tức là Ngụy Tấn Nam Bắc Triều, từ thế kỷ 3 đến thế kỷ 6, khoảng 300 năm. Sau thế kỷ 6, lịch sử Trung Hoa chuyển sang công tầng khác và tinh thần phong lưu không lưu hành trong lịch sử Trung Hoa nữa, và tinh thần phong lưu chuyển sang lưu hành trong lịch sử Hàn Quốc. Tại sao vậy? Tại vì ở Hàn Quốc cũng có một văn hóa ẩn cư. Các bạn thân mến, trước khi bản đảo Triều Tiên bị tách ra thành hai quốc gia, họ là bị Nhật Bản thực dân. Trước khi họ bị Nhật Bản thực dân, họ là một vương triều thống nhất có tên là nhà Triều Tiên. Tầng lớp tinh hoa của nhà Triều Tiên là lưỡng ban. Họ có thể được coi là quý tộc nhưng cũng không phải hoàn toàn là quý tộc, tại vì họ sinh ra không nhất định sẽ có thể làm quan, không giống với samurai ở Nhật Bản. Nhưng chỉ có những người là xuất thân từ gia tộc lớn ban mới có tư cách đi tham gia khoa cử, và nếu đỗ thi thì sẽ có tư cách làm quan. Cho nên so sánh với bình dân, họ có thể được coi là có đặc quyền. Và trong tầng lớp lớn ban có một nhóm người rất đáng chú ý, họ gọi là sĩ lâm, nếu theo tiếng Hàn thì gọi là sarim. Theo tôi, họ có cống hiến rất lớn cho tạo nên văn hóa thẩm mỹ của phong lưu. Sĩ lâm là chỉ những người là xuất thân từ gia tộc lớn ban, tức là họ sinh ra thì có đặc quyền đi tham gia khoa cử. Nhưng họ cũng không phải là người rất giàu có, họ cũng không có quyền lực rất lớn. Gia tộc của họ là ở nhà quê và họ cũng không có ý muốn làm quan lớn ở triều đình. Nhưng họ có học vấn rất cao, họ có lý tưởng rất cao, và họ thấy chính trị của triều đình quá tối tăm, cho nên họ thiên về làm quan nhỏ ở địa phương, cống hiến cho nhà quê mình. Kết cống hiến của họ là xây dựng thư viện và trường học và thúc đẩy hưng ước, tức là quy phạm hóa lễ phép và lễ tục của nhà quê. Chúng ta có thể nhìn thấy rằng họ có một tinh thần sĩ phu, tức là có lý tưởng muốn giáo hóa người dân. Và họ thiên về làm quan nhỏ ở địa phương cũng không chỉ là vì họ muốn cống hiến nhà quê. Họ có một ý tưởng là muốn cách xa với thành phố, vì vậy họ có thể giảm bớt những trường hợp là phải thỏa hiệp với sự gian trá của xã hội, sự tối tăm của chính trị. Vì vậy họ có thể gìn giữ tính tình tự nhiên của họ, đó là đại diện phẩm chất của họ. Theo tôi, đó chính là có thể hiện một tinh thần phong lưu, tự nhiên mà có phẩm chất. Nói đến đây, tôi đoán các bạn đã không chịu được nữa. Wow, ông này thực sự tào lao, nói nhiều thế có gì liên quan đến kimchi. Mong các bạn thông cảm và kiên nhẫn một chút. Theo tôi, sự chế biến kimchi chính là có một cảm giác là tự nhiên mà có vị nặng. Đó là tương tự với tinh thần phong lưu, tự nhiên mà có phẩm chất. Các bạn thân mến, nếu các bạn từng có chế biến kimchi thì chắc chắn sẽ biết kimchi mà ngon phải bao gồm 4 yếu tố: vừa mặn, vừa chua, vừa cay.
nói chung là bị nặng. Cuối cùng là phải dùng dụng và để cho dụng phải giữ được nước của cải thảo. Nước của cải thảo đó là yếu tố tự nhiên của bản thân cải thảo. Theo tôi, đó có thể tượng trưng tính tình tự nhiên của con người. Hương vị kimchi là vừa chua, vừa mặn, vừa cay. Và đó là vì có công nghệ đặc biệt làm gia vị. Theo tôi, đó có thể tượng trưng phẩm chất của con người. Bây giờ chúng ta nhìn vào xí lâm của Hàn Quốc, tức là nho xí Hàn Quốc. Theo nho giáo, bản tính của con người là lương thiện, chỉ vì bị xã hội ô nhiễm mới chuyển sang hèn hạ. Xí lâm Hàn Quốc không muốn làm quan lớn ở triều đình và họ chỉ muốn sinh sống ở nhà quê, chính là vì họ không muốn thỏa hiệp với sự đối tam của chính trị. Vì vậy họ có thể gìn giữ được lương thiện của họ, đó chính là tính tình tự nhiên của họ. Mặt khác, xí lâm Hàn Quốc muốn gìn giữ tính tình tự nhiên của mình cũng là vì muốn gìn giữ phẩm chất của mình. Phẩm chất là phải trải qua một quá trình giáo hóa mới có thể thể hiện ra, và họ cũng nỗ lực xây dựng trường học và thúc đẩy hương ước ở nhà quê để giáo hóa người dân. Họ là hy vọng họ có thể không dựa vào tài nguyên của triều đình mà là chỉ dựa vào năng lực của bản thân mình, và hy vọng nếu mỗi nhà quê đều được giáo hóa một cách hoàn hảo thì sự tối tăm của triều đình sẽ bị biến mất. Họ sống ở nhà quê nhưng họ có một mục đích là muốn chống cự sự tối tăm của triều đình. Cho nên đối với họ, nhà quê là một căn cứ địa để chống cự sự tối tăm, cũng là một căn cứ địa để gìn giữ phẩm chất của họ. Dựa trên hai phương diện ở trên, tôi muốn đưa ra một giả thuyết cho rằng kimchi là một món ăn rất bình dân, tại vì chỉ là rau và mỗi người đều có điều kiện ăn được. Và trải qua một quá trình lên men, rau trở thành kimchi, trở thành một món ăn rất ngon. Đó chính là tương tự với quá trình giáo hóa của con người. Trước khi lên men, mỗi cái rau đều không có khác biệt gì nhiều lắm, đều là một món ăn rất đơn giản, giống với tính tình tự nhiên của con người, đơn giản và bản thiện. Nhưng không trải qua quá trình lên men, rau chỉ là rau, không ngon lắm. Giống với con người không có trải qua sự giáo hóa thì không lịch sử, không có văn hóa, là một người vô vị. Sau khi trải qua sự lên men, rau trở thành kimchi, biến thành một món ăn rất ngon. Và kimchi là ngon là vì có giữ được nước của bản thân mình, và cũng có người ta làm gia vị rất nặng. Giống với con người, sau khi trải qua sự giáo hóa thì có lịch sử rồi, thì có văn hóa rồi. Một con người có văn hóa là vì có gìn giữ được tính tình tự nhiên của mình và cũng có kiên trì phẩm chất của mình. Để kiên trì phẩm chất của mình, phải chống cự sự tối tăm ở bên ngoài, cũng phải không thỏa hiệp với sự tối tăm ở bên ngoài. Đó phải yêu cầu một tính cách bất khuất, một ý chí mạnh mẽ. Đó chính là nội dung của tinh thần phong lưu, tự nhiên mà có phẩm chất. Phản ánh trên món ăn Hàn Quốc thì có kimchi là có hương vị tự nhiên mà có vị nặng. Vị nặng là hưởng ứng với tính cách mạnh mẽ của người Hàn Quốc. Tính cách mạnh mẽ chính là một biểu hiện của sự bất khuất của phẩm chất. Bây giờ tôi đã trình bày hết ý tưởng của tôi về món ăn Hàn Quốc rồi, và trong video tiếp theo tôi sẽ nói về món ăn Trung Hoa. Và hy vọng các bạn tiếp tục theo dõi kênh của tôi, và nếu có thể xin donate cho tôi. Mình hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye bye.